chỉ là để cho bầu không khí thêm sôi động thôi, và đó cũng chưa phải là lời chào của Hòa dành cho tất cả mọi người ở Huế ngày hôm nay. Và lần đầu tiên thì cho phép Hòa Minh xin được gửi tới tất cả các cô chú, các anh chị cùng toàn thể các bạn lời chúc và lời chào trân trọng nhất ạ. Thực ra thì đến với Huế thì chúng ta thường nói với câu là Huế thương, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ phải chào nhau bằng một cái gì đấy thật là thân thương nhất và gần gũi nhất. Thì em cũng đã cố gắng để có thể học một bài hát để có thể hát, mặc dù là em là người miền Bắc nhưng mà em sẽ cố gắng để có thể hát cho mọi người nghe bằng một ca khúc về Huế, một bài hát mà em nghĩ là tất cả mọi người đây sẽ thuộc thôi. Và nếu mà em có hát sai hoặc là pha tiếng bị nhầm thì mọi người lượng thứ cho em. Ca khúc với tựa đề Huế tình yêu của tôi ạ. Xin mời mọi người thưởng thức. Nhưng mà bây giờ em chỉ hát chay thôi ạ, bởi vì không có nhạc thì lại cũng mong mọi người lượng thứ luôn. Thì bây giờ em hát đây. Mà em đi cái guốc này nó bị run quá, em không thể nào mà em thể nào mà em đứng lên hát được, em bỏ guốc ra. Em sẽ hát bài đấy cho nó tự tin. Đã đôi lần đến với Huế mộng mơ, tôi ôm ấp một tình yêu dịu ngọt. Vẻ đẹp Huế chẳng nơi nào có được, nét dịu dàng pha lẫn trong tình yêu từ chiếc nón nói âm trầm sâu lắng đài. Ơi Huế của ta có Huế tự hào vượt qua phong ba. Huế đi lên kiên cường, cả nước yêu thương ôm Huế vào lòng, sẽ chia đắng cay gian khổ mặn nồng. Ơi Huế của ta có Huế tự hào, còn vang trên công Huế cũng hạt anh hùng. Nặng lòng với Huế xin viết tặng bài ca, gửi trọn tình ta về Huế thương yêu. Nặng lòng với Huế xin viết tặng bài ca, gửi trọn tình ta về Huế thương yêu. Mọi người có thể lượng thứ bằng một tràng pháo tay thật lớn đúng không ạ? Em cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hôm nay khá là cô đơn trên sân khấu, cho em sẽ ôm con gấu này quẩy. Bây giờ là mấy giờ rồi nhỉ? 9:20. 10 giờ là giờ lên 3 rồi đúng không? Giờ đi bay rồi đúng không ạ? Anh còn đội mũ bảo hiểm là anh chuẩn bị hơi sẵn sàng tinh thần ngày hôm nay đấy ạ. Dạ. Dạ vâng, anh có muốn lên hát không ạ? Muốn ạ, chơi luôn ạ. Bởi vì tất cả mọi người, anh ấy đã đội mũ bảo hiểm rồi, tức là anh ấy không sợ gì hết khi mà lên sân khấu này. Anh ơi, thế ạ. Điều em cảm ơn. Và bây giờ anh có muốn lên luôn không anh? Không, anh đóng bảo hiểm làm gì? Một ca khúc tiếp theo thì chắc là sẽ là một bài hát rất là quen thuộc, và các bạn ở đây, các anh chị phía này nữa, mọi người có thể hát cùng không ạ? Mọi người muốn nghe về gì nhỉ? Tell Me Why. Ở đây có ai biết bài Tell Me Why không ạ? Anh biết luôn ạ. Bây giờ buổi tối nay em chỉ dình anh thôi. Bài nào anh biết là anh lên luôn. Không thì em chỉ xuống hát cùng anh đúng không ạ? Anh kiếm em muốn bảo hiểm em đội cùng anh ấy, em hát cùng anh ấy luôn. Thế thì chúng ta sẽ
chiều fan club của mình một chút với tựa đề Tell Me Why. Xin mời tất cả mọi người cùng thưởng thức ạ.